Hôm nay là một ngày đặc biệt trong cuộc đời của tôi. Ngày mà tôi đánh bại kẻ các cộng chiến tướng, gia nhập hàng ngũ những người chơi có số má nhất cái liên quân. Thực ra thì cũng không đến mức đó. Nói chung là hôm nay tôi vừa lên chiến tướng. Và đó là một hành trình đẫm nước mắt. Tôi nhớ là mình đã phải trải qua bao nhiêu cay đắng, bao nhiêu sự cố gắng, nhẫn nhịn đồng đội và kẻ địch. Và cuối cùng thì ngày hôm nay tôi đã làm được. Video này tôi sẽ làm về Tachi. Và hẳn là các bạn đã nghe nhiều về Tachi cấm trụ eSports rồi đúng không? Đúng vậy. Tôi cũng đã định làm clip này để dành cho Tachi đi sport rồi. Nhất là khi vị tướng này đã gắn còng lưng tôi để lên chiến tướng cơ mà. Nhưng mà bạn ơi, bạn tính sao bằng trời tính được. Nên là thôi, video này sẽ là Tachi cấm trụ đi đứng trên. Vì là đi top nên nói lên đấu sẽ có một chút khác biệt với vị trí support, thì tôi sẽ lên Tachi hồn để giảm hút máu và nâng Fennir để kết liễu kẻ địch một cách easy hơn. Còn nếu bạn hỏi tôi vì lý do cấm trụ ấy, thì theo quan điểm cá nhân của tôi này, Tachi đã có sẵn hai lần lướt, cho nên cầm thêm tốc biến thứ nhất là phí, và thứ hai nó thể hiện sự non của bản thân bạn. Vậy nên hãy sử dụng hợp lý chiêu 2 để tránh phải hối hận tại sao lúc đó lại không mang tốc biến ha. Trận đấu lần này tôi sẽ đối đầu với Zuka. Và không cần phải nói nhiều, Zuka không có tội. Thế cho nó buồn. Tachi đầu game thì rất thiệt là hơi yếu, cho nên là các bạn ráng farm để đợi mid game ha. Đây rồi, đồng đội của tôi đã xuống và Zuka không hề nhận ra nên chắc chắn chúng ta sẽ phải bỏ mạng nha. Tốc biến sao được? Ủa chí? Vâng, lag. Nó thiệt là những lúc thế này tôi rất muốn chửi các bạn á. Thôi, nghiệp tụ vần môi đấy. Kiên nhẫn chữ tình hòa hảo là trên hết các bạn nhé. Nói chung là tôi thấy ván này thì Tachi sẽ không có được một tuổi thơ êm ấm như là tôi kỳ vọng. Tôi sẽ thường xuyên đảo lên để lấy sai của kẻ địch, đồng thời để tránh cho đồng đội của mình và bản thân tôi bị úp sọt. Và như tôi đã nói ở trên, cần phải nhẫn nhịn các bạn ạ. Nhưng mà tầm này thì không có lý do gì để nhẫn nhịn nhá. Bố mày solo kill mày luôn. Why are you crying? Cứ phải gọi là hết nước chấm luôn các bạn ạ. Cho về hồi máu ấy đã nha. Xin nhẹ con dơi cái nào. Nói chung là nãy giờ tôi thấy cũng khá là dễ thở. À chi à, xuống đây tao cứu này, xuống đây. Xin cái. Nhưng thôi không sao, chắc là bạn ấy cũng biết ơn tôi nhé. Hy vọng là như vậy. Cứ phải đi căn sai thằng Zuka thôi. Ngon thì vô đấy. Lại phải ra mít này. Zuka dưới kìa mọi người ơi. Tầm này thì chắc tôi phải xuống này. Nhưng mà chưa có tội ăn trộm tao đâu, đừng có ham. Ý đồng hiếp yếu à? Thế tao nhùn, sợ gì nhau? Đấy, các bạn thấy không? Chỉ cần chơi tốt ở vị trí của mình thôi thì lên còn lại sẽ dễ thở hơn rất nhiều đấy. Nhưng mà đó là đa phần nhé. Đa phần là như vậy. Hey, xin chào mấy bạn. Bad feeling about this. Eron à? Nữa đấy. Nữa đấy. Nữa đấy. Xin cái mạng này. Ôi thôi thay mà ơi, thay mà ơi, đau quá. Mày. Ui, thơm thế cho chơi với. Hề, chết còn chạy sao đứa. Ơ hên thế nhờ. Đây, combat căng thẳng này. Xin 170 vàng nhá. Xin cái mạng này. Ê, lại hụt. Tôi thấy nãy giờ cũng khá là nhàn nhã cho nên là lấy trụ vậy. Ồ, nhưng mà lại không đủ lớn á. Thừa nước đục thả câu. Không sao, Lorian tôi lo được. Help me, nigga. Đấy, uy tín thế các bạn. Lao vào luôn. Ngay thì chạy này. Tôi thấy nãy giờ là nhẹ nhàng lắm rồi. Cho nên là thôi editor, bật chân cả nhà. See, you cannot stand it. All I know, the flow hotter than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Optimum. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I took this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I lift it. There's no cap, and I be breaking this. This ain't what you want, bitch. I'm a fucking phenomenon.